Tôi nhìn anh Nam, trong đầu xuất hiện hàng ngàn, hàng vạn câu hỏi. Rốt cuộc lúc nãy trong kia đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lúc ra ngoài mặt mày ai cũng đều khó coi như vậy? Rồi cái ánh mắt anh Nam nhìn tôi đầy thất vọng kia là sao? Rốt cuộc là có chuyện gì? Xin trân trọng giới thiệu đến khán giả phần 10 của câu chuyện Lấy chồng giàu. Cút cho khuất mắt tao, Vi lạnh lùng nói rồi bước vào trong. Mai cũng thôi không nói gì, đi vào cùng cô ta. Lúc này chỉ còn lại tôi và anh Nam. Tôi nhìn anh hỏi, có chuyện chi về anh? Ánh mắt anh nhìn tôi đầy thất vọng. Em về đi. Anh, rốt cuộc về anh? Em thôi đi có được không? Em làm vậy không thấy lương tâm mình cắn rứt hay sao? Mặc kệ mọi người nói em xấu xa, nói em độc ác, anh vẫn tin em. Còn em thì sao? Em lại đi lợi dụng lòng tin của anh. Cũng may là có Mai. Nếu không, hợp đồng này coi như hủy. Xưởng rượu cũng gặp khó khăn. Anh đúng là ngu mới tin em. Không phải như rửa. Chỉnh tai em nghe thấy mà. Đủ rồi. Em đi về đi, nơi này không hoan nghênh chào đón em. Anh Nam dứt khoát bỏ vào trong, mặc kệ tôi cố gắng giải thích. Tôi không dám tin vào những gì đang xảy ra trước mắt. Tôi đau đớn, bất lực, bị oan mà chẳng thể nào giải thích. Quá mệt mỏi, tôi ngồi sụp xuống đất, khóc tu tu, mặc kệ những người xung quanh đang nhìn tôi với ánh mắt tò mò. Không được, tôi nhất định phải gặp Lượng. Tôi muốn nói, muốn giải thích sự thật. Trời tối dần, tôi ngồi co ro vào mép một gốc cây. Vậy là tôi ngồi ở đây đã được nửa ngày rồi. Lượng vẫn không chịu ra ngoài gặp tôi. Trời đột nhiên đổ mưa. Từng hạt mưa lạnh rơi buốt xuống cơ thể, táp thẳng vào mặt tôi. Ngồi đây nửa ngày cũng có nghĩa là nửa ngày tôi không ăn uống gì. Cơ thể vốn yếu nay lại càng yếu hơn. Tôi ngồi co ro rồi gục xuống nơi mái hiên nhỏ gần đấy. Mưa to cộng với sức gió mạnh mẽ khiến mái hiên nhà chẳng đủ sức mà che chở cho tôi. Đột nhiên tôi thấy trời im lặng, mưa không còn rơi xuống người tôi nữa. Thế nhưng rõ ràng ngoài kia từng hạt mưa vẫn rơi tí tách rơi xuống mặt đất. Tôi ngước mắt lên nhìn, là Lượng, cậu ấy đang cầm ô che cho tôi. Lượng ơi, tôi thều thào gọi. Đừng giả bộ đáng thương trước mặt tôi nữa, 2 lần là đã quá đủ rồi. Tôi sẽ không tin cô thêm một lần nào nữa, về đi. Dùng chút sức lực cuối cùng, tôi cố gắng đứng dậy. Nào ngờ cơ thể lại chẳng nghe lời, tôi loạng choạng đứng dậy. Cả người nghiêng nghiêng rồi dần liệm đi. Liên, cậu sao vậy? Trong người chẳng còn chút sức lực nào, tôi chỉ kịp nói, không phải như rửa, rồi từ từ liệm đi trong sự lo lắng của Lượng. Lúc tôi tỉnh dậy, đã là chuyện của buổi sáng ngày hôm sau. Không có một ai xung quanh, mệt mỏi, thất vọng, tôi ngồi vào một góc, hướng ánh mắt nhìn ra bên ngoài. Chị ơi! Tiếng vị bác sĩ khiến tôi giật mình. Vị bác sĩ khám cho tôi rồi dặn dò tôi vài câu, sau đó quay sang y tá dặn dò cô bé rút kim truyền ra. Bác sĩ vừa đi ra, người y tá liền quay sang nhìn tôi bằng ánh mắt đầy ngưỡng mộ nói, chị thật có phúc nha, em ngưỡng mộ chị lắm đó. Tôi ngơ ngác nhìn con bé, trong đầu tự nhiên hỏi, tôi có phúc ư? Phúc gì? Chả lẽ nằm viện cũng là một loại phúc? Em có nhầm chị với ái? Chị thì có chí. Có phục chí? Vân đen không? Em không nhầm, người hôm qua đưa chị đến đây là bạn trai của chị đúng không? Nhắc đến người đưa tôi tới, tôi mới lân la hỏi con bé.
Rửa em bảo có biết ngày hôm qua cái người đưa chị đến ní là ai không? Hôm qua chị ngất, chị còn nhớ chị mố? Anh Lượng à, lúc nãy em có vô tình nghe mấy chị cùng làm nói chuyện. Hôm qua lúc đưa chị đến, nhìn anh ấy lo lắng dữ lắm, thậm chí còn quát cả bác sĩ cơ, làm em hết cả hồn. Cũng may là ảnh đẹp trai nên em tha thứ cho đó. Nguyên cả một đêm hôm qua, một mình anh ấy chăm sóc chị đó, mãi sáng sớm hôm nay mới rời đi. Tôi nghe con bé kể mà trong lòng tự nhiên thấy vui vui. Người đưa tôi đến đây là Lượng. Cậu ấy chắc chắn vẫn quan tâm tôi, chỉ là giận tôi một chút thôi. Tôi tin chỉ cần tôi không bỏ cuộc, Lượng nhất định sẽ tin tưởng tôi. Tôi không cầu Lượng, tôi không cầu xin Lượng đối với tôi như trước, bởi bây giờ Lượng đã có vợ rồi, tôi cũng không dám lại gần, chỉ mong sao cậu đừng hiểu nhầm. Đừng nghĩ tôi là loại người xấu xa, ai hiểu nhầm tôi cũng được, nhưng duy chỉ có Lượng, tôi thật sự không chịu được. Cô bé này hình như mới đến đây làm, kỹ thuật có kém chút. Rút kim xong, tôi ra quầy thu ngân làm thủ tục ra viện, thì nghe chị thu ngân bảo viện phí của tôi đã được thanh toán. Chắc là Lượng đã thanh toán giúp tôi. Nghĩ đến Lượng, tâm trạng tôi đột nhiên trùng xuống. Rời khỏi bệnh viện, tôi nhanh chóng rảo bước về nhà. Số tôi đúng là số con rệp. Vừa về đến cổng đã đụng phải bà Tám. Dù sống ở đây đã được một thời gian, nhưng mỗi lần thấy tôi, bà Tám đều không chịu được, vẫn lu loa chửi bới. Đã quá quen với cảnh này, tôi chỉ chào bà rồi đi vào trong. Trong nhà, mẹ đang ngồi bế cu bon. Mẹ, dưới bếp con chảo thưa, con một mà ăn. Dạ. Nhắc đến nhớ, từ hôm qua đến hôm nay tôi chưa có cái gì bỏ vào bụng, công nhận là đói thật. Mùi cháo thịt thơm bay nức thẳng vào mũi. Ôi cái cảm giác ấm áp, hạnh phúc này đã lâu rồi tôi không cảm nhận được. Mặc dù mẹ nói là cháo thừa, nhưng tôi biết nồi cháo này là mẹ cố tình nấu, bởi cả ngày hôm đó hai mẹ con đều phải ăn cháo trừ cơm. Vào một buổi tối của vài ngày sau, đêm đó trong giấc ngủ say, tôi cảm nhận được mùi khói nồng nặc xông thẳng vào mũi. Tôi đưa tay mở cửa sổ, nóng quá, nhận thấy có gì không ổn, tôi vội vàng bế con ra ngoài. Vừa hay, cánh cửa phòng mẹ cũng mở ra. Mẹ ơi! Mẹ bế chậu giúp con. Tôi đưa cu bon cho mẹ rồi chạy ra phía ngoài cửa. Ai khóa cửa phía ngoài? Tôi ra sức đập, ra sức gọi. Bên ngoài, ánh lửa vẫn ngùn ngụt, vẫn không ngừng bùng cháy. Khói mỗi lúc một dày, hô hấp của tôi trở nên dần khó khăn. Cầm lại đi. Mẹ đưa cho tôi một chiếc khăn đã được thấm nước. Ngoài kia, ngọn lửa đỏ rực đang dần lớn lên. Bên trong là tiếng la hét, cầu cứu thảm thiết của tôi trong vô vọng. Không ai nghe, không ai thấu. Khói lửa một lúc lớn hơn, khăn ướt cũng dần mất tác dụng. Cu bon, Liên, mau lại xem cu bon này, mau mở cửa. Có ai cứu không? Cứu. Nhìn hơi thở con mỗi lúc một yếu, sống mũi bỗng chốc cay xè, nước mắt rơi lã chã, hoảng loạn, tôi chẳng nghĩ được gì, vơ đại chiếc ghế gỗ gần đấy, đập mạnh vào cửa. Cánh cửa vẫn sững sững đứng đó, nơi bàn tay bắt đầu ửng đỏ. Mặc kệ sức nóng từ ngọn lửa ập đến, mặc kệ cơn đau rát từ tay truyền đến, tôi vẫn điên cuồng dùng ghế đập thẳng vào cửa. Cu bon, cứu. Bên ngoài có tiếng người xôn xao, tiếng ai đó hét lớn, mau tránh ra. Theo phản xạ, tôi nhanh chóng lùi lại phía sau. Tiếng người hô hào dùng nước dập lửa, tiếng búa gõ vào cánh gỗ. Mau dập lửa. Khốp.
Cánh cửa của sự sống cuối cùng cũng được mở ra. Hai bóng người cao lớn nhanh chóng vọt vào, dìu mẹ con tôi ra ngoài. Không sao chứ? Cu Bon, tôi đưa tay đòi bế con. Không sao rồi, tôi ôm con vào lòng, khóc nấc lên, cơn hoảng loạn qua đi. Lúc này tôi mới để ý người cứu tôi là Lượng và anh Nam. Ý thức trong tôi bắt đầu hồi phục. Tôi nắm tay Lượng khàn giọng nói: Lượng tin mình không có làm chuyện chi mô. Chuyện này nói sau đi, ngoài trời lạnh lắm, chúng ta vào trong nhà nói chuyện. Lượng cùng anh Nam dìu tôi và mẹ vào nhà Lượng. Bên kia đám cháy đã được mọi người dập xong. Ông bà Tám lần lượt trở về. Tôi cứ tưởng bà Tám sẽ hét lên rồi đuổi tôi ra ngoài. Nhưng không, ông bà Tám chỉ ngồi xuống nhẹ nhàng hỏi thăm. Lượng không nói gì, chỉ lặng lặng đứng lên đi vào trong phòng. Nhìn bóng lưng cô độc của cậu khuất dần sau cánh cửa, trong lòng tôi có chút hụt hẫng, nuối tiếc. Muốn cất tiếng gọi lại chẳng dám, đành im lặng cúi xuống chơi với con. Cô cậu đang ngủ ngon trong vòng tay mẹ, mặt mũi cũng hồng hào hơn trước. Một lát sau, Lượng đi ra, trên tay cầm cồn và bông y tế. Cậu ấy ngồi xuống trước mặt tôi dịu giọng nói: Đưa tay đây. Tôi có chút ngơ ngác, rồi nhanh chóng mỉm cười đưa tay ra trước mặt Lượng. Cậu ấy cẩn thận tỉ mỉ thấm nhẹ lớp bông đã thấm nước sát trùng lên những vết thương lớn bé trên tay tôi. Trời đã khuya, sau một trận náo loạn, mọi người ai cũng mệt lả. Mẹ giúp tôi bế cu Bon vào phòng ngủ với bà Tám. Ông Tám và anh Nam ngủ ở căn phòng dùng để chứa đồ. Đêm yên tĩnh, mọi người chìm vào giấc ngủ. Ngoài phòng khách, Lượng vẫn tỉ mỉ từng chút một, nhẹ nhàng xử lý những vết xây xát trên tay tôi. Xong rồi. Lượng cúi người thu dọn đống bông thừa thải trên đất. Cậu bị thương rồi tê. Tôi nắm lấy tay Lượng. Không sao, vết thương nhỏ, mình tự xử lý được. Tôi ngang bướng với lấy lọ cồn và túi bông trên bàn, nắm lấy tay cậu ấy tự xử lý vết thương. Lượng khẽ nhăn mày, có lẽ do tôi dùng sức hơi mạnh. Đau á? Tôi hỏi. Không. Chúng tôi im lặng, mãi một lúc sau tôi mới rụt rè hỏi. Rắn câu lai ở đấy? Hỏi xong tôi mới thấy mình ngu. Ở đây dù sao cũng là nhà của bố mẹ cậu ấy, là nơi cậu ấy đã sinh sống hơn 20 năm. Cậu ấy ngủ lại đây một đêm cũng đâu có gì là lạ. Tôi khẽ cười. Lượng có vẻ không quan tâm câu hỏi ngốc nghếch vừa rồi, thản nhiên đáp. Nhớ nhà thôi. Muộn rồi, cậu nghỉ sớm đi. Lượng đứng dậy định đi vào trong. Đừng đi Lượng. Tôi nắm lấy tay Lượng. Cậu có tin Minh không? Ngủ đi, đừng nghĩ nhiều. Tôi vẫn không chịu buông tay, cố chấp nói. Minh biết những việc lúc trước mình làm đều không đúng. Mình xấu xa, độc ác, mọi người không tin mình cũng không oán trách. Nhưng những chuyện đó là trước kia, bây giờ mình thay đổi thật rồi, mình không còn giống trước kia nữa. Mình không cần giàu có, mình chỉ mong có một cuộc sống bình yên và vui vẻ như bao người là đủ rồi. Mình thật sự không có làm, cậu phải tin mình. Lượng nhìn tôi, ánh mắt đầy bất lực. Cậu ấy ngồi xuống bên cạnh, chậm rãi kể chuyện. Cậu nhớ không? Năm đó mình lên 4 tuổi, đột nhiên mắc phải một căn bệnh lạ, cả người đầy nổi mụn nhọt. Mùa hè, nước vỡ ra toàn thân là mùi tanh tưởi. Ai đi ngang qua cũng phải bịt mũi. Bọn trẻ con trong xóm nhìn thấy mình liền tránh xa, đứng tụm năm tụm ba chửi bới, chê cười. Không thì cũng là cầm đất, cầm cát, ném về phía mình để đuổi mình đi. Lúc đó chỉ có cậu, duy nhất một mình cậu là chịu ở bên làm bạn với mình. Lúc đó mình bị chó dữ tấn công, cũng chỉ có cậu không màng nguy hiểm xông vào bảo vệ mình. Lúc đó cậu thật là ngốc.
Kết quả hai đứa mình bị con chó cắn rách cả mảng thịt và phải vào viện để khâu liền một lúc 10 mấy mũi. Lúc đó mình đã tự nhủ, sau này nhất định mình sẽ bảo vệ cậu, nhất định sẽ không để ai làm cậu bị thương. Xin lỗi. Tôi ngạc nhiên nhìn Lượng, thật không ngờ cậu ấy vẫn còn nhớ đến những câu chuyện. Nếu cậu ấy không nhắc, cả đời này tôi cũng không bao giờ có cơ hội nhớ lại. Khóe mắt rưng rưng, hai sống mũi cay xè, nước mắt chẳng kìm được, ướt đẫm hai gò má. Có lẽ Lượng chẳng ngờ sẽ làm tôi khóc. Cậu ấy đột nhiên trở nên lúng túng, bàn tay không tự chủ được mà đưa lên lau giọt nước mắt trong suốt đang lăn trên má tôi. Đừng khóc nữa Liên. Lượng không nói còn đỡ, cậu ấy vừa nói xong nước mắt như đê vỡ lập tức rơi lã chã. Đêm đông tĩnh mịch, tôi phải cố gắng lắm mới có thể kìm nén khóc bật thành tiếng. Lượng vòng tay ôm lấy cơ thể đang run rẩy của tôi vào lòng mà vỗ về. Đừng khóc nữa Liên. Xin lỗi, tôi nghẹn ngào đáp. Ngoài lời xin lỗi, thật sự tôi không biết phải làm sao để đền đáp lại những ân tình mà tôi đã nợ Lượng. Đừng nghĩ ngợi nhiều, mọi chuyện rồi cũng sẽ qua thôi. Câu tín minh chữ. Lượng khẽ thở dài đáp. Mình chưa bao giờ nghi ngờ cậu. Dứt lời, Lượng cúi xuống hôn lên môi tôi. Nụ hôn đầy bất ngờ nhưng không kém phần ngọt ngào. Tôi kinh ngạc, hai mắt mở to nhìn Lượng lắp bắp. Cậu ni. Sao? Lượng thản nhiên đáp. Cậu hôn như vậy là cậu có lỗi về Vi rồi đó. Mình biết. Rửa cậu biết sao con làm? Cậu nghĩ mình là loại người chí. Tôi cáu. Lượng cười, khuôn mặt góc cạnh từ từ tiến gần về phía tôi. Trong lòng tôi không ngừng gào thét, mau đẩy Lượng ra, mau đẩy hắn ra. Ấy vậy mà khi khoảng cách giữa chúng tôi chỉ còn 1 cm nữa, tôi đột nhiên nhắm tịt mắt lại. Cảm giác ẩm ướt từ môi truyền đến lưỡi, cuốn lấy đầu lưỡi tôi, dây dưa triền miên không dứt. Cậu ni. Tôi giận dữ, giơ tay định tát Lượng. Thật uổng công bao lâu nay tôi tin tưởng cậu ta. Thì ra đàn ông đều giống nhau, đều thích trêu hoa ghẹo nguyệt. Đừng giận, chuyện của mình và Vi không như cậu nghĩ đâu. Hôn nhân giữa mình và Vi là giả đó. Chẳng phải hai người đã tổ chức lễ cưới rồi má. Đúng là có tổ chức lễ cưới thật, nhưng chúng mình không có đăng ký kết hôn. Vốn mình không định nói ra sớm như thế này đâu, nhưng nhìn cậu đau khổ mình không đành lòng. Theo pháp luật thì mình vẫn còn độc thân, vẫn có quyền tự do yêu đương. Lượng vừa nói vừa nhìn tôi đầy ánh mắt yêu thương. Liên, làm vợ mình nhé. Trong một đêm, Lượng đưa tôi từ hết bất ngờ này đến bất ngờ khác. Trong phút chốc, tôi không biết phải trả lời như thế nào cho phải. Cậu không cần phải trả lời mình ngay. Cậu vội vàng kết hôn với Vi có phải vì chuyện của mình không? Lượng không đáp. Trong lòng thì thào dâng lên một cõi chua xót. Thì ra là vì tôi, vậy mà lúc đó tôi còn trách Lượng vô tình. Đêm đó chúng tôi đã nói với nhau rất nhiều, mãi đến khi tôi quá mệt mỏi mà ngủ gục trên vai anh. Khi hẹn gặp tôi vào buổi chiều ngày hôm sau, Vin không nói quá nhiều, cô nàng chỉ đến để khẳng định những lời Lượng nói là đúng sự thật, rồi cũng nhanh chóng ra về. 2 ngày sau, Lượng có một chuyến hàng quan trọng phải dùng thuyền vận chuyển. Buổi tối trước khi Lượng đi, anh có đến gặp tôi. Chúng tôi trò chuyện đến tận khuya. Lúc tiễn Lượng ra cổng, anh đột nhiên ôm chầm lấy tôi. Anh yêu em cũng yêu anh. Không có lời tỏ tình lãng mạn, chúng tôi cứ thế yêu nhau bởi những yêu thương đong đầy. Con tàu chậm chậm rời bến. Một buổi trưa của 2 ngày sau đó. Hôm đó
Tôi và bà Tám đang ngồi phơi thuốc lá. Vi từ ngoài cổng hớt hải chạy vào, hai hốc mắt đỏ au, nghẹn ngào nói: "Không hay rồi, thuyền rượu của anh Lượng đột nhiên bị lật." "Lượng? Lượng hả? Thằng Lượng có sao không?" "Hiện chưa rõ tung tích." Bà Tám nghe xong, cả người đứng không vững, ngồi sụp xuống chiếc ghế gỗ bên cạnh. "Không rõ tung tích là rắn?" Tôi gào lên. Bên cứu hộ vẫn đang tiến hành tìm kiếm. Họ nói với em là lành ít dữ nhiều. Rồi Vi òa khóc. Lành ít dữ nhiều? Không, điều này không phải là sự thật. Chuyện này sao có thể chứ? Hai tay tôi ù đi, trong đầu chẳng còn nghĩ được gì nữa, chỉ biết chạy thật nhanh đến bến thuyền nơi chúng tôi tạm biệt nhau. Sóng nước mênh mông, những chiếc thuyền từ từ nhổ neo rời bến. Nước mắt rơi lã chã, tôi đau đớn hét lên: "Lường ơi, anh Mô! Lường ơi!" Tiếng tôi vang vọng trong không gian. Xung quanh mọi người bắt đầu chú ý rì rầm bàn tán. Tôi mặc kệ, lúc này tôi chẳng quan tâm người ta nghĩ gì, nói tôi thành dạng gì. Trong đầu tôi lúc này chỉ có một suy nghĩ duy nhất, đó là tìm Lượng. Mặc kệ tôi gào khóc, vẫn không một lời đáp trả. Tiếng người rục rã lên thuyền, tiếng người hô vang như thúc giục mời chào. Tôi như người điên chạy nhào lên chiếc thuyền gần đó, gấp gáp nói: "Máu cho thuyền chạy đi! Cho tôi ra sông, cho tôi ra chỗ của Lượng." Tôi run rẩy nắm tay người lái thuyền. "Cô gái, cô muốn đi đâu?" "Chỗ Lượng, chỗ tàu vừa chìm." "Tàu chìm? Có phải cô muốn trêu tôi không? Tàu chìm? Một năm có biết bao nhiêu vụ tàu chìm. Rốt cuộc là cô muốn đến chỗ nào?" "Đến chỗ cô Lượng." Tôi chỉ biết lặp lại mỗi câu đó. Người chủ thuyền có vẻ không còn kiên nhẫn nữa. Anh ta cau mày nói: "Cô gái, cô đừng đùa nữa." Đúng lúc này, Vi cùng bà Tám cũng chạy tới kéo tôi xuống thuyền, rối rít: "Xin lỗi ông chủ." "Buông tôi ra, tôi phải đi tìm Lượng." Tôi vùng vẫy muốn thoát khỏi họ. "Liên, bình tĩnh đi, bình tĩnh." "Chát, chị quậy đủ chưa? Chị chê tình hình hiện tại chưa đủ phiền đúng không? Anh Lượng chắc chắn sẽ không có chuyện gì đâu." Ba người chúng tôi ôm nhau òa khóc nức nở. Ngày hôm sau, những người gặp nạn được thuyền cứu hộ trở về. Từ sáng sớm, bến tàu đã đông đúc người đứng chờ, người nào người nấy đều đứng ngồi không yên. Thỉnh thoảng xung quanh còn vang lên tiếng khóc sục sịch, tiếng người thân an ủi vỗ về. Chiếc thuyền từ từ cập bến, mọi người lần lượt xuống thuyền, tiếng la hét, những cái ôm, những tiếng khóc nghẹn không nói nên lời của những người vừa trở về từ cõi chết. "Anh Quân, mình ơi, con gái bảo bối của ba." "Hu hu." Tiếng cười, tiếng khóc tạo nên bầu không khí hỗn độn. Tôi, vợ chồng ông Tám, mẹ, Mai, Vi ngóng ngóng tìm mãi mà vẫn không thấy bóng dáng quen thuộc. Người cuối cùng đã bước xuống. Nhìn thấy anh Nam, chúng tôi chạy nhào tới hỏi tới tấp: "Anh Lượng đâu? Nam, thằng Lượng đâu cháu?" Anh Nam lặng yên không đáp, chỉ cúi đầu xuống, hai hốc mắt đỏ au lặng lẽ rơi nước mắt. "Cháu xin lỗi." Anh nói như tiếng sét ngang tai. Bà Tám hơi lùi lại phía sau, miệng lẩm bẩm: "Không, không thể nào. Nói dối, nói dối." Anh Lượng ơi, anh Mô, anh mau ra đây đi, Lượng ơi, cầu Mô, cầu mau ra đây đi. Nếu cầu còn không ra, mình sẽ giận đó, mình giận thật, mình giận luôn à. Đừng đùa với mình được Lượng ơi, mình xin cầu đó." Tôi ngồi sụp xuống khóc nức nở.
Bác gái, tiếng Vi hét lớn. Cú sốc quá lớn làm bà Tám không chịu được mà ngất đi. Mau mau đưa bác về nhà. Mọi người vội vàng đưa bà Tám về nhà. Không khí tang thương bao trùm khắp căn nhà. Chỉ có một hôm mà trông bà Tám tiều tụy hẳn đi. Không tiều tụy sao được chứ. Từ hôm qua đến giờ bà có ăn uống gì đâu, ngất lên ngất xuống mấy bận, tỉnh dậy liền đòi đi tìm con, khóc đến nỗi giọng cũng lạc đi. Theo lời anh Nam kể, thuyền của Lượng không phải tự nhiên gặp nạn, có người đã cố tình sắp đặt. Hôm đó, trước khi thuyền chìm xuống, họ có nghe thấy một tiếng nổ rất lớn. Con thuyền rất nhanh sau đó chìm liền xuống nước. Mọi người nhanh chóng thoát thân. Sự việc nguy cấp, anh tìm mãi cũng không thấy Lượng đâu. Lúc tìm thấy Lượng, anh đã thấy Lượng người đầy máu nằm trên sàn. Lúc đó, bọn anh cũng kịp đưa Lượng trốn thoát. Chỉ là không ngờ, chiếc xe đỡ Lượng đến bệnh viện cấp cứu lại đột nhiên mất phanh, lao thẳng xuống dốc, khiến cả tài xế và Lượng đều tử vong. Anh Nam kể đến đây giọng nghẹn đi. Rồi anh lại trách. Cũng tại anh, có lẽ lúc đấy dù có bị thương không đi được, anh cũng phải lết đi cùng Lượng. Lỗi là tại anh mà. Vi nghe xong tức giận chửi thề. Khốn kiếp, chuyện này em nhất định phải làm cho ra lẽ. Em nhất định phải đòi lại công bằng cho anh Lượng. Đám tang của Lượng được tổ chức ngay sau đó. Không khí đau thương bao trùm khắp nơi, tiếng khóc than ai oán đến xé lòng. Lượng ơi, con trai của mẹ, con chết oan quá, con trai của mẹ Lượng ơi, con ở đâu, con mau về đi. Chẳng phải con nói sau này mẹ già, mắt mẹ kém, con sẽ làm đôi mắt cho mẹ sao? Con đi rồi, sau này mỗi khi trái nắng trở trời, ai sẽ đấm lưng bóp vai cho mẹ đây? Con ơi là con, Lượng ơi là Lượng. Ông Tám không khóc, chỉ lặng lẽ ở bên vỗ về bà Tám, nhưng hai hốc mắt cũng đỏ au. Tôi ôm cu bon trốn biệt trong phòng, mặc kệ mẹ, Vi hay Mai gọi tôi đều không ra. Lượng chưa chết, anh chắc chắn chưa chết. Sao họ lại có thể tổ chức tang lễ cho anh ngay cả khi anh vẫn đang còn sống? Họ thật độc ác mà. Tôi như người điên, ôm con thì thầm tự nhủ, tự an ủi. Liên! Mẹ! Liên ơi, con ra thắp cho Lượng nén nhang từ biệt đi con. Mẹ nói chi rửa, Lượng chưa chết mà. Anh ấy chưa chết, mọi người đáng làm chi rửa. Mẹ nhìn đi, chiếc vòng ni là Lượng tặng con nè. Anh ấy nói sau chuyện đi ni, anh sẽ cho con một hôn lễ thật hoành tráng. Mẹ thấy có đẹp không? Liên! Mẹ ôm tôi khóc nấc, giọt nước mắt mặn chát rơi xuống gò má người phụ nữ khắc khổ. Con gái, đứa con gái khổ mền của mẹ. Lượng đi rồi, đây là sự thật, con không thể tiếp tục lừa dối mình nữa. Mẹ đưa tay lau giọt nước mắt trên má. Tôi nghẹn ngào nói tiếp. Con phải mạnh mẽ lên, Lượng yêu con như rửa. Nếu Lượng mà biết con vì nó mà tự hành hạ bản thân như rửa, chắc chắn Lượng sẽ rất đau lòng. Con phải sống thật tốt, phải sống thấy cả phần Lượng nữa. Mẹ yên tâm, con nhất định sẽ sống tốt. Con phải sống để trả thù cho anh Lượng, trả thù những kẻ ác độc đã mang đau khổ đến cho Lượng và cho con. Mẹ thấy tinh thần tôi không được ổn định, nên tối đó đã đem cu bon sang phòng mình chăm sóc. Đêm đó, rốt cuộc tôi cũng phải chấp nhận sự thật. Lượng đã đi thật rồi. Lặng lẽ rời đi đến trước bàn thờ. Mọi người lúc này đã đi nghỉ hết. Phòng thờ yên ắng, lạnh lẽo đến lạ. Tôi tiến đến đưa tay chạm nhẹ vào tấm ảnh. Trên ảnh người con trai với nụ cười tỏa nắng đang mỉm cười thật rạng rỡ. Tôi ngồi xuống ôm lấy di ảnh Lượng mà tâm sự.
từ những câu chuyện thuở nhỏ cho đến những chuyện trưởng thành. Cánh cửa đột nhiên đóng lại. Lúc này tôi mới để ý từ lúc nào trong phòng đã đặt 2 cái bếp than. Khói than mù mịt dần dần lan tỏa khắp phòng. Bên ngoài ánh lửa phập phồng dần cháy rực lên. Cứu với! Suốt một ngày không ăn, sức lực của tôi cũng chẳng còn là bao, cộng thêm đống khói ngột ngạt từ bếp than phả vào khiến hô hấp của tôi càng thêm rối loạn. Phòng thờ nằm ở vị trí trung tâm, khoảng cách đến các phòng khá gần. Ấy vậy mà tôi gọi mãi mà vẫn không thấy có người hồi đáp. Không một ai phát hiện ra sự việc nơi đây. Lẽ nào cuộc đời tôi sẽ kết thúc tại đây sao? Như vậy cũng tốt. Tôi sẽ mau chóng được gặp Lượng, được đoàn tụ với anh. Tôi buông xuôi, hai mắt nhắm nghiền, từ từ chìm sâu vào giấc mộng. Hơi thở yếu dần, cơ thể tôi liệm dần đi. Trong cơn mê, tôi tựa hồ đã nhìn thấy Lượng. Một vầng sáng bao quanh, anh tựa như thiên sứ, hạ cánh nơi trần gian, dịu dàng gọi tên tôi. Liên, Liên! Phần 10 của câu chuyện Lấy chồng giàu xin được phép tạm dừng lại đây. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng ngày mai. Xin chào.